Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 1 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Mỹ-Nga đang so kèo gay gắt với các hoạt động quân sự bùng nổ ở hiện tại và cả về chiến lược đường dài. Theo đó, các nhà lập pháp Mỹ đang tranh cãi dữ dội về việc phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa thế hệ mới nhằm ứng phó với sự đe dọa từ Nga và Trung Quốc. Liệu Mỹ có bị tụt hậu trong cuộc đua phát triển vũ khí này? Trong khi đó, Nga thẳng thừng tạt gáo nước lạnh vào Mỹ với tuyên bố còn quá sớm để quan hệ hai nước có thể xuống thang căng thẳng. Đồng thời, Nga chuẩn bị hệ thống phòng không uy lực, sẵn sàng đáp trả nếu NATO có động thái khiêu khích giữa lúc tập trận trên Biển Đen. Mỹ muốn tăng cường tuần hành hàng hải, không để Nga bá quyền ở Bắc Cực. Một số tin nóng khác, quân lính Ấn Trung áp sát nhau ở biên giới. Hàn Quốc muốn mượn hình mẫu vòm sắt của Israel để bảo vệ lãnh thổ khỏi tên lửa Triều Tiên. Những người ủng hộ ông Trump cảnh báo về nguy cơ bùng nổ nội chiến nếu cựu tổng thống Mỹ không sớm trở lại nắm quyền. Hàng chục người chết, hơn 1.000 người nhập viện do nắng nóng kinh hoàng ở Hoa Kỳ. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Quốc hội Mỹ đang bùng nổ tranh cãi dữ dội về việc nên chi bao nhiêu ngân sách quốc phòng để ứng phó Trung Quốc và Nga. Một số nhà lập pháp đảng Dân Chủ đang đề xuất tạm dừng đổ tiền vào kế hoạch phát triển vũ khí hạt nhân mới có tên Chiến lược răn đe trên bộ GBSD để ưu tiên cho những mục đích khác. Tuy nhiên, nếu dự án GBSD này chậm triển khai, Mỹ sẽ phải tiếp tục sử dụng các loại tên lửa đạn đạo xuyên lục địa có từ thập niên 1970, theo đó đối diện nguy cơ tụt hậu so với Nga-Trung. Chiến lược răn đe trên bộ được khởi xướng dưới thời chính quyền cựu Tổng thống Barack Obama nhằm thay thế cho tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Minuteman-III đã được biên chế từ thập niên 1970 đến nay. Ước tính tên lửa GBSD tốn gần 100 tỷ đô la chi phí ban đầu và tốn thêm 260 tỷ đô la để vận hành suốt vòng đời của nó. Mỹ từng kỳ vọng loại siêu tên lửa này có thể đưa vào phục vụ quân đội từ giữa những năm 2070. Thế nhưng, mọi kế hoạch đều bị lung lay mạnh mẽ vì thiếu ngân sách quốc phòng. Những người ủng hộ GBSD nói rằng tên lửa Minuteman không thể phục vụ tiếp tục quân đội cho đến tận năm 2070. Tuy nhiên, nghị sĩ George Garamendi, Đảng Dân Chủ nói là có thể kéo dài vòng đời của tên lửa Minuteman và tạm hoãn dự án GBSD đến khoảng giữa thập niên 2030. Ông Garamendi hiện là Chủ tịch Ủy ban Vũ khí Hạ viện kiêm Chủ tịch Tiểu ban về vũ khí hạt nhân. Ông cho rằng trong 10 năm tới, thay vì dành 37 tỷ đô la cho tên lửa GBSD, Mỹ có thể đưa số tiền đó để sản xuất thêm nhiều tàu chiến, tên lửa siêu thành, nâng cao khả năng ứng dụng trí tuệ nhân tạo và cải thiện năng lực an ninh mạng. Ông Garamendi nói đó là những mục tiêu cấp bách hơn, trong khi việc tiếp tục sử dụng tên lửa Minuteman cũng không làm suy giảm năng lực răn đe hạt nhân của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, nhiều tướng lĩnh quân đội Mỹ đã bất bình và làm bùng nổ tranh cãi kịch liệt. Theo Business Insider, nhiều tướng quân đội và một số nghị sĩ lưỡng đảng cho rằng Hoa Kỳ nên duy trì thế kiềng ba chân với 3 loại tên lửa phóng từ mặt đất, phóng từ tàu ngầm và phóng từ trên không. Trong đó, GBSD đảm bảo sức mạnh tên lửa phóng từ mặt đất của Hoa Kỳ. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ nói rằng không nên lấy tiền phát triển GBSD để phục vụ cho những mục đích khác, bởi vì kế hoạch này là rất quan trọng đối với an ninh quốc gia của chúng ta. Tướng Milley chỉ ra, nếu trì hoãn kế hoạch tên lửa GBSD thêm 12 hay 15 năm, chúng ta sẽ mất đi một chân trong thế kiềng ba chân chiến lược. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Jody Ennis cũng phản đối gay gắt việc hoãn lại kế hoạch GBSD, cho biết đã rất lâu và dưới nhiều đời tổng thống, chúng ta không tập trung vào nỗ lực hiện đại hóa vũ khí. Tốc độ hiện đại hóa của nước Mỹ chậm hơn rất nhiều so với quá khứ. Nếu chúng ta còn trì hoãn thêm 10 mấy năm nữa thì rất khó để bắt kịp các nước khác. Hãy nhìn vào các hành động của Nga, Trung Quốc hay Iran. Nếu họ làm giàu nhiên liệu hạt nhân, cái giá mà Mỹ phải trả sẽ rất đắt. Thưa quý vị, sau hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin, cộng đồng quốc tế đã chờ đợi về những sự thay đổi rõ rệt liệu có xảy ra hay không trong mối quan hệ hai nước, trong bối cảnh Mỹ-Trung đang ở thế đối đầu kịch liệt, Nga thì lại ngày càng trở nên mặn nồng hơn với Bắc Kinh. Thế nhưng, mới đây, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov lại thẳng thừng tạt gáo nước lạnh vào những mong chờ này khi tuyên bố quá sớm để nói về sự tan băng trong mối quan hệ Nga-Mỹ. Trang tin TASS dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov
cho biết trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Russia 24 vào hồi cuối tháng 6, nói rõ rằng quan hệ song phương giữa Nga và Mỹ không ghi nhận sự thay đổi gì 2 tuần sau hội nghị thượng đỉnh Geneva. Các câu hỏi vẫn còn tồn tại đối với quan hệ Nga-Mỹ. Chắc chắn mọi thứ không thể thay đổi trong quan hệ Nga-Mỹ trong vòng 2 tuần. Bạn biết đấy, đây giống như một căn bệnh bị lãng quên. Bạn bắt đầu dùng thuốc và hiệu quả chỉ thấy được trong tương lai. Ở đây chúng ta cũng cần đợi một vài tháng nhất định để cảm nhận được sự tan băng xảy ra hay chưa. Nhưng ít nhất là hai nước cùng chú tâm điều chỉnh hành vi để xây dựng mối quan hệ song phương này. Ông Peskov lưu ý vấn đề quan hệ song phương Mỹ-Nga còn khiến cho cả người dân Nga lo lắng và đã gửi các câu hỏi trực tiếp đến Điện Kremlin. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nga do Washington khởi xướng diễn ra tại thành phố Geneva của Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6. Ông Putin và Biden đã thảo luận về tình hình và triển vọng phát triển hơn nữa quan hệ song phương, các vấn đề ổn định chiến lược cũng như các vấn đề quốc tế, bao gồm hợp tác trong cuộc chiến chống Covid-19 và điều chỉnh các xung đột khu vực. Sau hội nghị thượng đỉnh Geneva, các bên đã đồng ý đưa các đại sứ Nga và Mỹ trở lại Washington và Moscow làm việc bình thường. Nga và phương Tây đang không ngừng răn đe quân sự lẫn nhau. Mới đây, Nga đã thử nghiệm chuẩn bị sẵn sàng khai hỏa đối với các hệ thống phòng không ở bán đảo Crimea nhằm đáp lại việc Ukraine và các nước NATO đang diễn tập quân sự lớn chưa từng thấy trên Biển Đen. Cuộc tập trận gió biển của NATO bắt đầu từ thứ Hai ngày 28 tháng 6 và dự kiến kéo dài đến ngày 10 tháng 7, là cuộc diễn tập với quy mô lớn chưa từng thấy của 30 nước, gồm Mỹ, Anh, Ukraine và các đồng minh, đối tác trên Biển Đen. Nó diễn ra giữa lúc căng thẳng Moscow với phương Tây leo thang, nhất là khi Nga tuyên bố đã bắn cảnh cáo và thả bom trên đường đi của tàu chiến Anh Defender. Theo hãng tin Nga Interfax, hạm đội Biển Đen của Nga đã phản ứng mạnh mẽ với cuộc tập trận bằng cách triển khai 20 máy bay và trực thăng quân sự, bao gồm oanh tạc cơ Su-24M, gồm tổ hợp tên lửa S-400, sẵn sàng răn đe, đáp trả quân NATO nếu cần thiết. Hãng tin Interfax dẫn lời Trung tâm Quản lý Quốc phòng Nga khẳng định, hạm đội Biển Đen đang theo sát các hành động của tàu chiến NATO trong cuộc tập trận gió biển năm 2021. Trước đó, Moscow đã kêu gọi hủy bỏ cuộc tập trận này, nhưng dĩ nhiên các nước phương Tây đã phớt lờ. Thậm chí, NATO và các nước đối tác còn tiến hành diễn tập quy mô lớn với 5.000 binh sĩ, 30 tàu chiến, 40 máy bay chiến đấu. Tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Ross và lực lượng thủy quân lục chiến Hoa Kỳ cũng được huy động tham gia cuộc tập trận này. Hành động điều động quân sự rầm rộ của Lầu Năm Góc có thể làm cơn giận của Moscow càng thêm sụp sôi khi vào tuần trước, Nga đã cảnh báo Anh, Mỹ đừng liều mạng gửi thêm tàu chiến đến Biển Đen. Quân đội Nga tuyên bố sẽ dùng mọi biện pháp để đáp trả và bảo vệ biên giới của mình. Sau kè gay gắt trong nhiều lĩnh vực, thế nhưng Mỹ đang yếu thế hơn hẳn Nga về sự hiện diện quân sự ở Bắc Cực. Vì vậy, một số tướng Mỹ đề xuất Lầu Năm Góc tiến hành nhiều cuộc hành trình tự do hàng hải hơn nữa ở vùng biển chiến lược xung quanh Bắc Cực, cho thấy thái độ nhất định không chịu nhường bước trước Moscow. Phát biểu ở một viện nghiên cứu mới đây, Đô đốc Karl Skol, tư lệnh tuần hành duyên Mỹ kêu gọi Washington cần phải tăng cường hiện diện quân sự ở Bắc Cực. Vì hiện giờ, Mỹ chưa thể hiện đầy đủ năng lực của quốc gia ở khu vực này, trích lời vị tư lệnh cho biết. Bắc Cực là khu vực rất giàu tài nguyên thiên nhiên, ước tính chứa trữ lượng khoáng sản trị giá 1.000 tỷ đô la, đồng thời chiếm 1/3 trữ lượng khí tự nhiên hóa lỏng trên thế giới. Mặt khác, nguồn tài nguyên hải sản ở đây cũng rất dồi dào, do suốt thời gian dài chưa thể khai thác. Bắc Cực còn cung cấp tuyến đường biển rất quan trọng trong tương lai, đó là một tuyến đường mới có thể thay thế cho hải trình đi qua kênh đào Suez hay là mũi Hảo Vọng. Vì vậy, khi băng tan nhanh do biến đổi khí hậu, các siêu cường hàng đầu thế giới là Nga, Mỹ và Trung Quốc đều muốn tiếp cận Bắc Cực, tăng cường hiện diện quân sự, xây dựng cơ sở hạ tầng tại khu vực này, chuẩn bị cho một cuộc tranh giành lợi ích trong hàng chục năm tới. Hiện giờ, Nga là nước tỏ ra quyết liệt nhất trong công cuộc khai phá ở Bắc Cực, với đội tàu phá băng hùng mạnh nhất thế giới. Trước tình hình đó, giới chức quốc phòng Mỹ nhiều lần cảnh báo Washington không thể tiếp tục tụt hậu trong cuộc cạnh tranh này. Tư lệnh tuần duyên Mỹ Karl Skol nhấn mạnh, Bắc Cực có thể là khu vực tiềm năng cho các chuyến tuần hành tự do của Hải quân Mỹ trong tương lai. Liên quan đến căng thẳng cao trào ở biên giới Ấn-Trung, chỉ vài ngày sau khi Ấn Độ điều chuyển 50.000 binh lính đến gần biên giới Trung Quốc, đã rộ lên nhiều hình ảnh vệ tinh cho thấy binh sĩ hai nước từng có lúc áp sát vào nhau vào tháng 2 năm 2021. Việc giáp mặt như vậy đã làm dấy lên lo ngại có thể bùng phát sự cố nghiêm trọng, thậm chí là ẩu đả chết người. Cụ thể, theo Sputnik News, các hình ảnh từ Google Earth cho thấy những túp lều và căn cứ của binh lính Ấn Độ xuất hiện ở độ cao gần 5.200 m
và gần khu vực Rejangla của vùng Nam Pagong. Thưa quý vị, trong cuộc đụng độ giữa Israel và Palestine thời gian gần đây, hệ thống phòng không vòm sắt Iron Dome của Israel nổi lên như một điểm sáng với màn trình diễn đáng chú ý khi có thể đánh chặn hơn 90% tên lửa do các chiến binh Hamas bắn vào không phận Israel. Thấy rõ hiệu quả và vai trò của loại khí tài này, Hàn Quốc cũng vừa thông báo qua một dự án trị giá 2,56 tỷ đô để phát triển một hệ thống đánh chặn pháo binh tương tự như Iron Dome. Được biết, thủ đô Seoul của Hàn Quốc nằm trong tầm bắn của các vũ khí tầm xa và nhiều hệ thống tên lửa khác của Triều Tiên. Câu hỏi đang được giới quan sát quan tâm đó là liệu vòm sắt phiên bản Hàn Quốc tự sản xuất có thể thành công giúp nước này chống lại những loại tên lửa đáng gờm của chính quyền Kim Jong-un hay không? Vào cuối năm ngoái, chính phủ Hàn Quốc đã công bố bản thiết kế quốc phòng kêu gọi phát triển máy vòm sắt kiểu Hàn Quốc đủ năng lực bảo vệ Seoul và các cơ sở quan trọng. Ngày 28 tháng 6 vừa qua, một ủy ban do Bộ trưởng Quốc phòng Suwok chủ trì đã đồng ý cho dự án phát triển một hệ thống đánh chặn với hình mẫu hướng tới là Iron Dome của Israel, nhưng tích hợp một số công nghệ của riêng nước này để tăng cường khả năng đánh chặn tầm xa nên sẽ đòi hỏi trình độ công nghệ cao hơn. Dự án dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2035 và Seoul sẽ cố gắng giảm thiểu chi phí trong quá trình sản xuất hàng loạt hệ thống. Theo Korea Times của Hàn Quốc cho biết, hệ thống đánh chặn này dự kiến sẽ giúp Hàn Quốc đi trước một bước trong việc bảo vệ các cơ quan cốt lõi và cơ sở hạ tầng quân sự và an ninh quan trọng của đất nước trước các mối đe dọa pháo binh tầm xa do Triều Tiên gây ra. Trong khi Bình Nhưỡng không bình luận nhiều về việc triển khai quân sự của mình, các quan chức quân sự Hàn Quốc tin rằng khoảng 1.000 quả pháo, bao gồm cả rocket 240mm với nhiều bệ phóng, được triển khai dọc theo đường phân giới quân sự chia cắt hai miền Nam Bắc. Hầu hết trong số này nhắm đến Seoul và khu vực đô thị của Hàn Quốc. Trở lại với vòm sắt Iron Dome của Israel, một tên lửa phòng không điển hình bao gồm bộ phận radar, bộ phận điều khiển tên lửa và một số bệ phóng, tất cả đều được đặt tại cùng một vị trí. Mặt khác, Iron Dome được xây dựng để triển khai theo mô hình đánh chặn phân tán. Theo Asian Times, mỗi bệ phóng chứa 20 tên lửa đánh chặn được triển khai độc lập và vận hành từ xa thông qua kết nối không dây an toàn, với mỗi hệ thống Iron Dome có khả năng bảo vệ một khu vực đô thị rộng khoảng 150 km². Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres mới đây chính thức kêu gọi chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden nới lỏng hay thậm chí là bỏ các biện pháp trừng phạt đối với Iran, tuân theo thỏa thuận vào năm 2015 nhằm ngăn chặn phát triển vũ khí hạt nhân. Lời kêu gọi của Tổng thư ký Guterres đối với Mỹ được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân 2015 giữa các cường quốc với Iran đang được tiến hành. Đến hiện tại, Iran đã làm giàu urani với độ tinh khiết khoảng 60%, vượt xa giới hạn 3,67% của thỏa thuận và tiến gần hơn với mức 90% phù hợp cho lõi bom nguyên tử. Dù vậy, Tehran khẳng định việc làm giàu urani phục vụ cho mục đích nhân sự và có thể đảo ngược tiến trình này ngay lập tức nếu Washington dỡ bỏ trừng phạt. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bày tỏ, tôi tiếp tục tin tưởng rằng việc khôi phục hoàn toàn thỏa thuận năm 2015 vẫn là cách tốt nhất để ngăn chặn Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Chuyển sang một số tin tức về tình hình nước Mỹ. Thưa quý vị, phóng viên Donnie O'Sullivan của đài CNN khẳng định một số người ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump đã tiết lộ rằng nếu ông Trump không quay lại nắm quyền vào cuối mùa hè này, họ sẽ tổ chức phong trào chính trị bùng nổ khắp nước Mỹ, giống như một cuộc nội chiến. Cụ thể, phóng viên CNN Donnie O'Sullivan đã có mặt tại sự kiện vận động chính trị đầu tiên của cựu Tổng thống Donald Trump sau khi mãn nhiệm, diễn ra ở bang Ohio vào thứ Bảy vừa qua. Nhiều người ủng hộ ông Trump có mặt ngày hôm đó đều khẳng định cuộc bầu cử năm 2020 có gian lận diện rộng và ông Trump mới là người chiến thắng thật sự. Nhiều người mang theo các biểu ngữ như ông Trump thắng và ông Biden thảm bại. Một người phụ nữ đã chỉ vào dòng chữ ông Trump chiến thắng trên áo của mình, khẳng định năm 2020 là như vậy, năm 2024 cũng sẽ như vậy. Phóng viên CNN hỏi lại rằng, thế nhưng ông ấy đã thua năm 2020 rồi mà, đúng chứ? Người phụ nữ hô to, không phải. Một nhóm khác ủng hộ ông Trump cho rằng, họ nghe nói cựu Tổng thống sẽ quay lại nắm quyền trong thời gian tới. Theo báo The Hill, ông Trump được cho là đã gây áp lực buộc các đồng minh trên nhiều kênh truyền thông bảo thủ đưa tin về chiến thắng bị đánh cắp và cựu Tổng thống sẽ được phục chức vào tháng 8 tới đây. Nhưng trên thực tế, không có cơ chế pháp lý nào giúp điều đó xảy ra. Dù vậy, nhiều người vẫn tin tưởng mù quáng. Một người ủng hộ tên Ron nói với nhà báo CNN rằng ngài ấy sẽ quay trở lại sớm thôi
Quân đội đã biết về vụ gian lận, ngài Tổng thống sẽ trở về Nhà Trắng vào giữa tháng 8. Nghe vậy, phóng viên O'Sullivan liền hỏi, vậy nếu viễn cảnh đó không xảy ra thì sao? Người ủng hộ ông Trump đáp, vậy chúng tôi sẽ chuẩn bị nội chiến và nhóm vũ trang sẽ giành lại chính phủ. Một thành viên tự xưng của nhóm 3%, có nghĩa là 3%, khẳng định đã sẵn sàng cho cuộc nội chiến nếu như ông Trump không thể sớm quay lại Nhà Trắng. Theo trang The Hill, nhóm 3% có ít nhất 6 thành viên bị cáo buộc tham gia vụ tấn công đồi Capitol, gây chấn động nước Mỹ trong ngày 6 tháng 1. Hàng chục người đã tử vong tại các bang Washington và Oregon trong đợt nắng nóng kỷ lục đang càn quét khắp nhiều khu vực Tây Bắc Hoa Kỳ và hơn 1.100 người khác đã phải nhập viện do thời tiết nóng như thiêu đốt. Các bang Tây Bắc Thái Bình Dương của Mỹ đang trải qua đợt nắng nóng tồi tệ nhất từ trước đến nay. Nhiệt độ ở thành phố Shelter và Portland sau khi đạt mức kỷ lục vào Chủ nhật và thứ Hai, gần 38 độ C thì đã giảm nhẹ vào hôm thứ Ba. Ngược lại, thị trấn Spokane ở sâu trong đất liền bang Oregon lại chứng kiến nhiệt độ tăng đến 42,2 độ C trong ngày 29 tháng 6, cao nhất trong lịch sử. Nắng nóng quá mức chịu đựng đã gây ra nhiều thương vong. Cơ quan y tế hạt Kinh, bang Washington cho biết 2 người đã qua đời vì tăng thân nhiệt. Tại một hạt khác của Washington, có 3 người đàn ông trong độ tuổi từ 51 đến 77 cũng tử vong vì sốc nhiệt tại nhà riêng. Nắng nóng cũng khiến một nhân viên y tế ở bang Oregon qua đời, theo giới chức thông báo vào hôm 29 tháng 6. Ngoài ra, ít nhất 1.100 người đã phải nhập viện với các tình trạng sức khỏe bất ổn do đợt sóng nhiệt gây ra. Số liệu được trang tin BuzzFeed báo cáo vào hôm 29 tháng 6. Mặt khác, nhiều nơi như thị trấn Spokane đã phải cắt điện luân phiên ở một số cộng đồng dân cư do nhu cầu dùng điện năng tăng vọt khiến hệ thống cung cấp bị quá tải. Ít nhất 9.300 khách hàng của công ty Avista ngụ tại thị trấn Spokane đã phải trải qua nhiều đợt cúp điện suốt thời gian gần đây. Liên quan đến vụ sập chung cư kinh hoàng ở thị trấn ven biển Surfside, bang Florida, khiến 150 người đang mất tích. Cách đây hơn 2 năm, nhiều cư dân đã phàn nàn về tình trạng rung lắc suốt cả ngày. Đó là do bên cạnh căn chung cư 40 năm tuổi, một dự án tòa nhà cao cấp đã được xây dựng, gây ra tiếng ồn kinh khủng và thậm chí là các mối nguy hiểm tiềm tàng đối với các công trình lân cận. Hiện giờ, bức hình chụp tòa nhà siêu cao cấp 87 Park ở ngay bên trái đống đổ nát của tòa chung cư cũ Champlain đang dấy lên rất nhiều tranh cãi và CNN đã bắt tay điều tra mối liên hệ giữa hai dự án xây dựng này. Bà Châu La, một thành viên trong ban quản trị chung cư Champlain cho biết với CNN, chúng tôi lo ngại về việc xây dựng tòa nhà cao cấp, nó ở quá gần với tòa nhà thị trấn Surfside. Các hoạt động xây dựng diễn ra quá gần tòa nhà chung cư của chúng tôi và chúng tôi đã bày tỏ việc này có thể tác động đến cấu trúc của tòa nhà 40 năm tuổi. Ban quản trị tòa nhà Champlain đã gửi phàn nàn cho giới chức thị trấn Surfside, tuy nhiên họ không thể xử lý gì được bởi vì tòa nhà sang trọng 87 Park thuộc về khu vực quản lý của thành phố Miami Beach, ranh giới giữa hai địa phương lại nằm giữa khoảng trống của hai tòa nhà. Ngay sau vụ sụp đổ kinh hoàng của chung cư Champlain, tòa nhà sang trọng đối diện đã trở thành chủ đề gây tranh cãi. Nhiều cư dân sống sót khỏi vụ sập nhà cho biết căn hộ của họ đã bị rung lắc cả ngày do hoạt động xây dựng quy mô lớn diễn ra quá gần. Bạn bè của những người mất tích trong đống đổ nát, cộng với các email phản ánh gửi chính quyền thị trấn cũng cho thấy tình trạng đáng báo động này. Dù vậy, hiện giờ chưa có bằng chứng nào cho thấy việc xây dựng tòa nhà 87 Park từ năm 2016 đến năm 2019 có tác động đến vụ sập chung cư. Giới chức cho biết đang điều tra nguyên nhân của thảm kịch. Trong lúc đó, truyền thông Mỹ phanh phui nhiều lùm xùm đáng chú ý, đó là tòa nhà trước khi đổ sập thì đã bị xuống cấp nghiêm trọng, nhiều vết nứt xuất hiện ở gara, hồ bơi. Ngoài ra, chủ đầu tư từng bị tố cáo đút lót cho chính quyền địa phương để có giấy phép xây dựng. Mặt khác, một số chuyên gia cho rằng vị trí gần biển có thể khiến kết cấu bê tông cốt thép của tòa nhà Champlain bị hư hại nhanh hơn, trong khi việc sửa chữa đã bị trì hoãn từ năm này đến năm khác. Tiếp theo là về cuộc khủng hoảng chính trị ở Myanmar. Thưa quý vị, dữ liệu từ Tổ chức Nhân quyền địa phương AAPP cho biết hơn 5.200 người vẫn bị quân đội giam giữ do liên quan đến phong trào biểu tình đòi dân chủ. Trên thực tế, có đến hơn 6.400 người bị bắt theo thống kê đến ngày 29 tháng 6 và hiện 5.200 người vẫn bị giam cầm nghiêm ngặt. Chính quyền quân sự liên tục khẳng định họ tiến hành bắt giữ và quản thúc các phạm nhân đúng theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, đã có nhiều báo cáo về tình trạng bắt bớ bừa bãi, cưỡng ép cùng với nhiều vụ tra tấn rúng động trong tù. Theo Tổ chức Nhân quyền AAPP, chỉ riêng vào thứ Bảy tuần trước, ít nhất 24 người đã gục chết vì đòn tra tấn của lực lượng an ninh Myanmar. Hồi đầu tháng 5, dư luận Myanmar và quốc tế còn chấn động với cái chết của nhà thơ Cathy, người đã chấp bút nhiều tác phẩm phản đối chính quyền quân sự.
Theo gia đình cho biết, nhà thơ bị cưỡng bức đưa đi thẩm vấn. Sau đó, cảnh sát nói ông bị đột tử ở trại giam, nhưng khi thân nhân đến đưa thi thể về nhà thì phát hiện các bộ phận nội tạng đã không còn nguyên vẹn. Trong khi đó, bên ngoài nhà tù, phong trào biểu tình vẫn tiếp tục diễn ra nhiều nơi, dù quy mô đã giảm xuống. Ngược lại, các vụ nổ và các cuộc giao tranh giữa quân đội Myanmar với hàng chục nhóm vũ trang thiểu số lại gia tăng cả về số lượng lẫn phạm vi và mức độ khốc liệt. Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên thế giới. Thưa quý vị, biến thể Delta nguy hiểm đã lan rộng đến hầu hết các bang ở Mỹ, làm dấy lên lo ngại của các chuyên gia y tế về mức gia tăng đột biến số ca nhiễm COVID-19 mới. Thậm chí, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho rằng Delta sắp trở thành biến chủng virus chiếm đa số ở Mỹ. Đáng lo ngại hơn, trong bối cảnh một nửa dân số vẫn chưa được tiêm chủng đầy đủ, bao gồm các trẻ em, Hoa Kỳ có thể đối diện với đợt dịch bùng phát vào mùa thu này khi trẻ em bắt đầu năm học mới. Do vậy, để ngăn chặn viễn cảnh tồi tệ, nhiều bang ở Mỹ đang tái áp dụng biện pháp bắt buộc hoặc khuyến nghị đeo khẩu trang. Cụ thể, theo CNN, tại Los Angeles, tốc độ lây lan của Delta đã khiến các quan chức phải khôi phục quy định đeo khẩu trang cho các không gian công cộng trong nhà, bất kể đã tiêm chủng hay chưa. Sở Y tế công cộng địa phương cho biết cần phải tái áp đặt các quy định trước khi hiểu rõ hơn về cách thức và đối tượng mà biến thể Delta đang lây lan. Vaccine Pfizer-BioNTech đã cho thấy hiệu quả 88% đối với biến thể Delta, nhưng phải là 2 tuần sau khi tiêm liều thứ hai. Những người chỉ mới tiêm ngừa một mũi có khả năng bảo vệ ít hơn đáng kể. Bên cạnh đó, vaccine của Moderna cũng được các nhà nghiên cứu xác nhận có hiệu quả ngăn chặn chủng Delta mới qua các bài kiểm tra trong phòng thí nghiệm, với các mẫu huyết thanh được lấy từ 8 người tình nguyện sau khi họ nhận được liều vaccine thứ hai. Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết sự lây lan của virus đang vượt xa việc tiêm chủng, và điều quan trọng là một khi SARS-CoV-2 càng lây lan lâu trong những người không được tiêm chủng thì nó càng có nhiều cơ hội để biến đổi thành các biến thể gây rắc rối hơn. Điển hình là biến thể Gamma được phát hiện lần đầu tiên tại Nhật Bản nhưng có nguồn gốc tại Brazil. Đã được chứng minh là có khả năng chống lại vaccine và phải dùng phương pháp điều trị sâu hơn cho những người nhiễm biến chủng này. Tuần trước, WHO cho biết ngay cả những người đã được tiêm phòng đầy đủ cũng nên đeo khẩu trang ở những nơi có tỷ lệ lây lan COVID-19 cao. Thế nhưng, nhiều tiểu bang ở Mỹ đã không khôi phục quy định về đeo khẩu trang trước thềm năm học mới, bao gồm cả New Jersey. Thống đốc bang này nói rằng sẽ để cho các trường học đặt ra quy định, còn chính quyền địa phương sẽ không can thiệp, trừ khi tình hình chuyển xấu hơn. Trong khi đó, ở Úc, hơn phân nửa dân số đã phải tiến hành phong tỏa do giới chức phát hiện nhiều ổ dịch bùng phát tại nhiều thành phố lớn trên khắp cả nước. Đây là tình huống nghiêm trọng bậc nhất mà Úc phải đối mặt kể từ khi Covid-19 tấn công hồi năm ngoái. Sau khi ổ dịch ở thành phố Sydney tăng lên 149 ca nhiễm, giới chức các thành phố Brisbane và Perth cũng yêu cầu phong tỏa nhanh chóng trong 3 hoặc 4 ngày để ngăn chặn virus lây lan rộng khắp. Trong khi đó, Sydney cũng đang tiến hành phong tỏa 2 tuần. Các biện pháp phong tỏa ở nhiều địa phương khiến cho hơn 40% trong tổng số 25,7 triệu người Úc đang phải ở yên trong nhà. Các bang cũng tỏ ra rất nghiêm ngặt về biện pháp siết chặt biên giới, cấm tuyệt đối những người đến từ vùng dịch. Trong khi đó, chính phủ Úc đang đối mặt với sức ép lớn hơn về việc chậm triển khai tiêm chủng, thậm chí thất bại trong kế hoạch tiêm ngừa cho tất cả các nhân viên thiết yếu, bao gồm những người phải tiếp xúc với hành khách nhập cảnh và bệnh nhân COVID-19. Đến ngày 29 tháng 6, chỉ có 3,4% dân số đã tiêm phòng đầy đủ và 26% đã nhận ít nhất một liều vaccine. Lãnh đạo nhiều bang đã chỉ trích mạnh mẽ chính phủ Úc về việc phân phối vaccine một cách chậm chạp như vậy. Kỷ nguyên robot, thời điểm mà con người sẽ không còn phải hao tâm tổn sức bởi các công việc nặng nhọc là đề tài thường thấy trên phim ảnh. Trở lại với thực tế, những công nhân robot đã thực sự được chiêu mộ rộng rãi vào nhiều lĩnh vực hay chưa? Câu trả lời là có. Mới đây, Trung Quốc đã bắt đầu sử dụng một quân đội robot trong lĩnh vực xây dựng để hoàn thành những dự án cơ sở hạ tầng lớn ở nước này. Đội quân robot này bao gồm các con lăn tự hành có thể hoạt động hiệu quả ở các địa điểm xây dựng và tự học cách cải thiện hiệu suất của chính mình. Theo South China Morning Post, một số dự án cơ sở hạ tầng lớn đang được xây dựng ở Trung Quốc đã bắt đầu sử dụng robot, bao gồm dự án hệ thống chuyển nước lớn nhất thế giới nhằm đưa nước tới miền Bắc khô hạn, dự án con đập vòng cung lớn nhất thế giới hơn cả đập Tam Hiệp, dự án thành phố tương lai và một phần dự án xây dựng tuyến đường cao tốc mà chính phủ Trung Quốc hy vọng sẽ nối Bắc Kinh với Đài Bắc của đảo Đài Loan. Được biết, trí tuệ nhân tạo AI đã được sử dụng rộng rãi trong sự bùng nổ các kế hoạch xây dựng cơ sở hạ tầng của Trung Quốc, bao gồm cả dự án đập Bạch Hạc Than, đập thủy điện lớn thứ hai thế giới, được xây dựng trong vòng 4 năm. Nhưng mục đích chính của công nghệ là điều phối các hoạt động thay cho cả con người.
Một sự thay đổi được thúc đẩy bởi công nghệ đột phá như 5G, sự đầu tư lớn hơn vào các dự án cơ sở hạ tầng và chi phí lao động tăng quá cao đã khiến cho chính phủ Trung Quốc chính thức tuyển một đội quân robot vào lĩnh vực xây dựng với quy mô hạn chế ở bản thử nghiệm nhưng đang mở rộng nhanh chóng. Những khó khăn khi triển khai robot không phải là không có. Ví dụ như một số khu vực làm việc có địa hình bất thường và có nhiều chướng ngại vật cần phải tránh. Các thiết bị liên lạc thường bị hỏng ở các khu vực lạnh giá có độ cao như Tây Tạng. Bất chấp như vậy, các công nhân robot được dự kiến là tiềm năng để mở ra một tương lai mới cho ngành xây dựng Trung Quốc, và điều này được một số chuyên gia cho rằng sẽ gây tác động tiêu cực đến xã hội như giảm cơ hội việc làm của con người. Thưa quý vị, liệu người ngoài hành tinh có tồn tại thực hay không? Vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải đáp. Thế nhưng, báo cáo của Lầu Năm Góc về các hiện tượng không xác định UAP được công bố vào cuối tuần trước đã khiến rất nhiều người củng cố niềm tin rằng hơn 140 vật thể lạ được quân đội Mỹ phát hiện rõ ràng có liên quan đến một nền văn minh ngoài trái đất. Thậm chí, đích thân giám đốc NASA, đồng thời là cựu thượng nghị sĩ và cựu phi hành gia Bill Nelson đã thể hiện sự tin tưởng mãnh liệt về quan điểm này. Giám đốc NASA Bill Nelson nói với CNN rằng ông đã xem báo cáo mật và nó chính xác là những gì ông lẫn đội ngũ của mình đang nghĩ. Vấn đề là không ai đưa ra một câu trả lời thuyết phục hơn cho những vật thể lạ cứ đột ngột di chuyển thần tốc từ vị trí này sang vị trí khác mà Hải quân Mỹ đã theo dõi từ trước. Giám đốc NASA cũng lưu ý rằng ông đang chờ báo cáo từ các nhà khoa học và tiết lộ thêm về cuộc nói chuyện ngắn trực tiếp với các phi công của Hải quân Mỹ khi ông còn đang giữ chức vụ thượng nghị sĩ bang Florida. Theo đó, các phi công đã chia sẻ rằng chắc chắn có gì đó không bình thường. Nếu nó không phải giả thuyết về người ngoài trái đất, thì phải đặt mối quan tâm về việc có hay không công nghệ của một số đối thủ của đất nước. Ông Nelson lưu ý rằng cho đến nay, chương trình tìm kiếm trí thông minh ngoài trái đất của NASA vẫn chưa phát hiện ra bất kỳ thứ gì đáng ngờ. Trở lại với bản báo cáo dài 9 trang, chính phủ Mỹ không xác nhận cũng không phủ nhận về các vật thể lạ mà quân đội đề cập. Có thể là một vật thể từ nền văn minh ngoài trái đất. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc lại bản tin quốc tế sáng ngày 1 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.